Tết Nguyên đán là dịp để các thành viên trong gia đình sum vầy bên nhau sau một năm bận rộn, cùng thưởng thức những món cổ truyền của dân tộc trong mâm cỗ đoàn viên. Nhắc đến Tết, cảm nhận hơi ấm của Tết, trong lòng mỗi người con Việt đều dâng lên những cảm xúc bồi hồi, xao xuyến đến khó tả. Tết Nguyên đán là gì? Tết Nguyên đán hay còn được gọi là Tết cổ truyền, đây là dịp lễ đầu năm âm lịch quan trọng và có ý nghĩa nhất đối với người dân Việt Nam. Về định nghĩa ba chữ Tết Nguyên đán, Đại Đức Thích Trúc Thái Minh chia sẻ, Tết là nghĩa của chữ tiết, nguyên là cái khởi đầu, cái nguyên sơ, cái ban đầu, đán nghĩa là buổi sáng sớm. Tết Nguyên đán là tiết khởi đầu, buổi sáng sớm khởi đầu và ngày mùng 1 tháng Giêng được nhân dân ta lấy là ngày đầu năm mới. Ý nghĩa ngày Tết Nguyên đán theo quan điểm Phật giáo: dịp gia đình sum họp, cúng lễ tiên tổ. Khi những bông hoa đào, hoa mai đã đến ngày giỗ sắc khoe hương, cũng là lúc lòng người chợt dâng lên niềm mong mỏi chờ đón năm mới với bao ước vọng. Bởi Tết về như mang đến sự hòa hợp, sum vầy, Tết Nguyên đán là dịp gia đình đoàn tụ, con cháu trở về cúng lễ tổ tiên, rồi sum họp, quây quần cùng ông bà, cha mẹ sau một năm làm việc vất vả, bôn ba đây đó để kiếm kế sinh nhai. Vì thế, Tết đã trở thành một ngày lễ tâm linh quan trọng trong đời sống dân tộc Việt Nam. Có thể nói, Tết đã thấm vào trong hồn người dân Việt Nam. Từ bao đời nay, ngày Tết đã trở thành hồn cốt của dân tộc Việt Nam. Nhắc đến Tết, chúng ta nhớ đến những hình ảnh rất đỗi thân thương, cả gia đình quây quần, trò chuyện về một năm đã qua đi và cùng đón chào một năm mới với những ước vọng mới. Tết lạ kỳ thật. Tuy rằng nó vô tri vô giác vô hình, nhưng ẩn chứa trong sâu thẳm là cả hương vị đậm đà, kết tinh tinh hoa đạo đức của con dân đất Việt. Là mốc đánh dấu sự đổi mới trong cuộc đời. Bên cạnh ý nghĩa gia đình sum họp, cúng lễ tiên tổ, Tết còn mang ý nghĩa đặc biệt, đánh dấu sự đổi mới trong cuộc đời mỗi con người. Từ góc nhìn của Đạo Phật quan niệm đời người giống như một dòng chảy và thời gian cũng vậy. Mỗi người đều có rất nhiều việc muốn thay đổi nhưng phải có một mốc thời gian nào đó để họ phát tâm, phát nguyện. Có người muốn sang năm mới sẽ có một điều gì đó thay đổi, nên họ phát nguyện lấy dịp Tết hay ngày mùng 1 Tết là ngày sẽ đổi mới để sống mới. Có thể nói, ngày Tết như một dấu mốc quan trọng trong đời người, kết thúc năm đã qua, mở ra một năm mới với những thay đổi mới, chặng đường mới. Mỗi mùa Tết đi qua, khi nhìn lại bản thân, có lẽ nhiều người thấy mình của hiện tại đã khác mình của quá khứ nhưng theo hướng tốt đẹp. Vì vậy, Tết cổ truyền đã tạo thành cái hồn dân tộc thấm nhuần trong mỗi con người, đem lại rất nhiều thiện pháp, lợi ích cho tất cả chúng ta. Tết Nguyên đán và lịch Phật liên hệ với nhau như thế nào? Văn minh Ấn Độ trước thời Đức Phật gọi là văn minh Vệ Đà của người Arya từ Trung Bộ châu Âu tràn xuống đồng bằng sông Indus và sông Ganga. Tôn giáo Ấn Độ trước là đạo Bà La Môn. Văn minh Vệ Đà và tôn giáo Bà La Môn dựa trên 4 bộ kinh Vệ Đà căn bản, mà quan trọng nhất là bộ kinh Rig Veda. Rig Veda gồm có, theo lý thuyết, 1028 bài ca tán tụng sức mạnh của tạo vật như mặt trời, mưa, gió, sấm sét, biến các sức mạnh thiên nhiên thành thần linh và cầu xin thần linh ban phúc cho người Arya đang theo đạo Bà La Môn. Đọc kỹ các bài ca chúc tụng, ta tìm lại các nét chính trong tư tưởng, phong tục và tập quán của người Arya. Phu nhân Rai Davis, vợ chồng giáo sư Rai Davis được nhìn nhận đã đóng góp rất nhiều trong công trình khảo cứu văn minh Ấn Độ và đạo Phật, đã phân tích kỹ quan niệm về niên lịch của người Arya Ấn Độ. Thời gian được tính bằng 3 đơn vị, năm, tháng và ngày. Trong Rig Veda quyển Y đã thấy ghi rõ cách tính ngày tháng. Mỗi năm, Samvatsara gồm có 12 tháng, Masa, mỗi tháng có 60 đơn vị, ban ngày kể là một đơn vị, đêm kể là một đơn vị, Ratinvida, 2 đơn vị góp lại thành một ngày. Mỗi năm còn chia ra mùa, Utu, và vì thời gian tính theo 2 hệ thống mặt trời, dương lịch và mặt trăng, âm lịch, bị Sole, không theo sát nhau được, nên đã tính phải có một tháng nhuận, gọi là tháng sinh sau trong hệ thống âm. Trong số kinh điển khổng lồ của đạo Phật, chỉ nói tới văn hệ Pali, bà Rai Davis không tìm được phần nào đặc biệt chuyên chú về niên lịch, và chỉ rút ra được đây đó vài đoạn nói về niên biểu,
đem chắp lại để tìm hiểu ý niệm thời gian trong đạo Thích Ca. Để chứng minh là Đức Phật đã áp dụng và có sửa đổi quan niệm niên lịch Vệ Đà, bà Rai Davis dẫn hai sự kiện. Thứ nhất là một vị đệ tử thân cận của Đức Phật, Kumara Kassapa, trong trường bộ kinh Digha Nikaya, đã thuật lại Đức Phật chấp nhận cách phân chia thời gian áp dụng và giảng giải trong kinh Rig Veda. Thứ hai là trong tăng chi bộ kinh Anguttara Nikaya, bộ kinh quan trọng hàng thứ tư trong 5 bộ kinh lớn của văn hệ Pali, cũng có nhắc lại cách giải thích niên lịch của Đức Phật, không những tính theo mặt trời, mặt trăng mà còn theo các hành tinh. Nét nhận xét rõ là niên lịch Phật giáo có khuynh hướng theo âm lịch nặng hơn, chứng cớ là Đức Phật đã dùng thêm ngày trăng tròn, Ardhamasa, giữa tháng, cắt tháng ra làm 2 đoạn, và như vậy đơn vị thời gian từ ngắn đến dài sẽ là ngày, nửa tháng, mùa, năm. Vào thời kỳ Nguyên Thủy, đạo Phật chú trọng nhất việc tổ chức đời sống tăng già, và mục đích thiết thực của niên lịch là để lập thời khóa biểu áp dụng cho tăng chúng trong cộng đồng. Ngày chia làm 2 đơn vị, sáng và đêm, Retindivan, cốt để định thời khắc 2 bữa ăn của người tu sĩ. Nhưng theo quy ước chung áp dụng ngoài đời, 2 đơn vị sáng và đêm phải nhập làm một để gọi là ngày. Phân tích hơn nữa, ngày sáng chia làm 3 đoạn, ta cứ gọi là khắc, và đêm tối chia làm 3 canh, Iyama. Khi trời âm u thì lấy sao kim tinh là chuẩn hiệu, đêm bắt đầu từ khi hết thấy mặt trời. Trên thực tế, chỉ trừ thời khắc giữa trưa, đúng ngọ, để quy định giới hạn bữa ăn của người xuất gia, ý niệm thời gian trong ngày được áp dụng khá lơi lỏng. Trong các chùa Nguyên Thủy, từ xa xưa cho đến bây giờ, người ta vẫn lấy thời khóa biểu của Đức Phật làm mẫu mực. Sáng bắt đầu ngày mới, Đức Phật tắm gội, choàng áo và cầm bình bát đi khất thực, gần trưa về chia bữa ăn với đệ tử, buổi chiều ở trong tịnh xá thiền định và làm việc. Giờ quan trọng nhất trong ngày là lúc giữa trưa, ta gọi là ngọ, văn tự Pali Majanha, được đánh dấu bằng cách đo ngón tay, bóng ngả về phía hữu 1 đốt và quay sang phía tả 1 đốt. Vì lẽ đó mà ngày có 3 khắc, buổi sáng, giờ ngọ, và buổi chiều, Aruna, Majanha, Seyamha. Đức Phật còn dùng một đơn vị lớn hơn ngày gọi là tuần, Sataha, mà trước đó, trong kinh Vệ Đà không bao giờ nói tới. Sahata không có nghĩa là tuần lễ 7 ngày như ta quan niệm ngày nay, mà bất cứ số lượng 7 ngày nào góp chung lại với nhau trong lịch trình sinh hoạt tăng già thời Nguyên Thủy. Tháng tính làm 2 đơn vị 1 bắt đầu từ ngày trăng tròn, đơn vị 2 bắt đầu từ ngày không trăng. Lúc Đức Phật còn tại thế, khi cộng đồng tăng già đã phát triển mạnh trên lưu vực sông Hằng Hà, 2 ngày đầu kỳ bán nguyệt là 2 buổi lễ lớn của cộng đồng. Tăng già sống trong viện hay đi hoạt động ở ngoài đến 2 ngày đó phải tụ họp để đọc bổn luật kinh Patimokkha, tức là bổn liệt kê 227 điều luật của người xuất gia. Về sau môn phái Đại Thừa tăng lên 250 điều luật, môn phái Tây Tạng 253 điều. Đến bây giờ, trong các chùa ở Thái Lan, Myanmar, Tích Lan, theo Phật giáo Nguyên Thủy thuần túy, luật lệ này vẫn thông dụng. Trong cộng đồng tăng già thời Nguyên Thủy, năm được chia làm 4 mùa. 3 mùa chính, mùa nắng, Jinso, mùa mưa, Vasa, và mùa gió, Hemanta, mỗi mùa kéo dài 4 tháng. Cuối mùa mưa lấy 1 tháng, gọi là tháng Serada, làm một mùa tương đương với mùa thu của ta bây giờ. Tại Ấn Độ, vào mùa Serada, khí trời rất trong sáng nên mặt trời hiện rõ, đừng nhìn lên trời mà hại mắt, Trường Bộ Kinh. Dưới thời Đức Phật, cách thức phân chia 3 mùa không nhất định, tùy theo hoàn cảnh trong năm, nhưng nói chung, mùa gió lạnh Hemanta đi trước đầu năm, kế theo là mùa nắng Gimha và mùa mưa Vasa. Vasa kể như là mùa quan trọng nhất vì tu sĩ vào hạ lúc này. Vào hạ là biến cố quan trọng nhất trong năm, trong đời sống người đi tu, mọi chi tiết đều được định rõ trong luật kinh Vinaya. Để điều chỉnh thời gian luân chuyển Sole giữa mặt trăng và mặt trời, tháng nhuận thường để vào đầu mùa mưa Vasa và do chính Đức Phật quyết định và công bố, về sau, do hệ thống chỉ đạo của tăng già. Trong luật kinh, Pali Tạng cũng ghi rõ là Đức Phật đến thành Vesali, nằm trên vĩ tuyến 26, tương đương ở xứ ta vào vùng trên cao Bắc Lạng. Rất lạnh,
sống vào những tuần lễ giá lạnh nhất trong năm hầu thí nghiệm xem người tu sĩ cần bao nhiêu y phục vào mùa lạnh để phán vào luật kinh. Ngoài các đơn vị tháng, mùa, năm, Đức Phật cũng đã nói đến các đơn vị thời gian dài hơn như thập niên Vasa Dasa, 10 năm, thế kỷ Vasa Satam, 100 năm. Vasa Satam tượng trưng đời sống của một kiếp người, như dân gian ta thường nói 100 năm trong cõi người ta, hay 3.600.000 ngày. Sau thế kỷ, nhà Phật dùng một đơn vị gọi là Kapa, Anh, Aeon, Pháp, Eon, chi thiên thiên, vạn vạn niên, một số lượng vĩ đại ngoài sức đếm. Ví dụ một hôm có người đệ tử hỏi Đức Phật là Kapa dài bao nhiêu năm, Ngài trả lời, luôn luôn Đức Phật trả lời bằng tỷ dụ và so sánh. Nếu bây giờ ta có một khối núi đá mỗi bề dài 4 trượng, không chỗ nào sứt mẻ. Và nếu bây giờ cứ mỗi 100 năm có một người cầm tấm vải mềm đến chùi trên chóp khối đá, ngọn núi kia sẽ tiêu mòn hết trước khi một Kapa chấm dứt. Ý Đức Phật nói là Kapa chỉ định một thời gian dài vô tận. Một đoạn khác trong kinh, Đức Phật cũng nói là mỗi Kapa có thể tạo ra một Đức Phật, hàm ý là phải khổ công tu học lắm mới thành được chánh quả. Bây giờ ta trở lại tìm hiểu các chi tiết nhỏ của thời gian dùng trong giáo lý Đức Phật, ngày chia ra làm đơn vị nhỏ. Trong Tăng Trì Bộ Kinh đã dẫn, có đoạn như nước trong nguồn chảy quanh co, lôi kéo tất cả theo dòng, không bao giờ ngừng một lúc, khana, hoặc một khắc, laio, hoặc một giây, muhurto, và đấy cũng là đời sống con người. Thầy Huyền Trang sang Ấn Độ thỉnh kinh hồi thế kỷ thứ 7 đã giải thích rõ ràng ý niệm thời gian nhỏ dùng trong đạo Phật, đơn vị thời gian nhỏ nhất trong kinh gọi là tosana, còn viết là ksana bằng satna. 120 satna làm thành một đại satna, taksana, 60 đại satna làm thành một lafor, lava, 30 lava làm thành một muhurta, 5 muhurta làm thành một kala và 6 kala làm thành một ngày. Các chi tiết vừa kể trên ngày nay chỉ còn giá trị lịch sử. Ta thử tìm hiểu các điểm thiết thực hơn như ngày đầu tháng đầu năm, để ăn Tết. Tháng bắt đầu ngày nào? Như trên đã nói, Phật lịch thiên về mặt trăng và trong hai bán nguyệt, 1. Bắt đầu từ ngày không trăng, 2. Bắt đầu từ ngày trăng tròn, thường vẫn kể bán nguyệt bắt đầu với đêm trời tối đi trước. Như vậy là tháng bắt đầu với ngày không trăng, tương đương với ngày mồng 1 âm lịch của chúng ta vẫn tính thời bây giờ. Câu hỏi thứ hai là năm bắt đầu với tháng nào? Ý niệm tháng là một phần cấu tạo của mùa thường được nhắc trong kinh, như tháng đầu mùa lạnh, tháng cuối mùa mưa. Cũng có chỗ trong kinh nhắc đến tên tháng như tháng Asahi, tháng Kartika, nhưng không hề chỉ định một tháng đầu năm. Bà Rai Davis dẫn chứng một đoạn kinh Samana Phala Sutta nói về vua Ajatasattu, đương thời với Đức Phật, và giải thích là ngày đó, người ta dùng tháng Savana, giữa tháng 6 qua giữa tháng 7 dương lịch ngày nay, làm tháng đầu năm. Nhiều cuộc biên khảo mới sau này chứng minh là bà Rai Davis nhầm. Trong một bổn luận kinh Akjihana Pitaka chép vào thế kỷ thứ 13 tại Tích Lan, người ta tìm được bổn danh sách hoàn hảo đủ 12 tháng niên lịch Phật. Năm chia làm 12 tháng, bắt đầu là tháng Sita và tháng quen thuộc với chúng ta là tháng Visakha. Đại hội Kiết tập Phật giáo Thế giới lần thứ 6 họp tại Miến Điện năm 1954 lấy ngày trăng tròn tháng Visakha làm ngày lễ long trọng nhất của đạo Phật, kỷ niệm vào một ngày 3 lễ lớn: Thích Ca Đản Sanh, Thích Ca Thành Đạo và Thích Ca Nhập Niết Bàn. Ngày nay hầu hết các cộng đồng Phật giáo trên trái đất đều thuận hiệp với quyết định trên. Như vậy, ta buộc phải nhìn nhận là trong thời kỳ nguyên thủy, đạo Phật chỉ chú trọng vào lề lối tu hành và không để ý tới những điều trong đời sống như hội hè đình đám. Các tục lệ truyền thống như đi chùa hái lộc, như lễ Phật đêm giao thừa và ngày Tết, hầu như không có ý nghĩa thích nghi với giáo lý. Có thể như vậy chăng? Tìm hiểu lịch Phật, ta phải sưu tầm kinh điển. Bây giờ muốn trả lời thỏa đáng câu hỏi vừa đặt ra, ta phải tạm gác kinh điển và nhìn vào lịch sử văn hóa. Năm 1939, để kỷ niệm 300 năm thành lập Viện Đại học Harvard, giáo sư Hồ Thích là người được xem như là lý thuyết gia của cuộc cách mệnh tam dân Trung Hoa, được mời đến đọc một bài diễn văn gợi ý cho giới trí thức, nhan đề là nước Ấn Độ chinh phục Trung Hoa. Ngày đó,
vừa sáng chói nền văn minh vật chất Tây phương, và nước Trung Hoa đang bị chìm đắm trong quên lãng, đang bị hiếp đáp đủ bề từ tinh thần đến vật chất. Bác sĩ Hồ Thích là người có tư tưởng hướng về phát triển, đóng khung trong những nguyên tắc tu, tề, trị, bình. Ông phân tích các lý do chậm tiến của người Trung Hoa, đáng lẽ xã hội Trung Hoa phải ngời sáng vì trào lưu phát triển mới đang dựa vào cơ khí kỹ thuật, mà cá tính Trung Hoa chính lại là thiên về hiện thực, thuận tiện cho phát triển. Và ông nêu lên những điểm mâu thuẫn giữa đạo Phật chuộng xuất thế, xa những mối vương lụy với cuộc đời, với thực chất phát triển là đời sống hiện thực. May thay sau 1000 năm cực thịnh lúc đạo Phật mới du nhập Trung Hoa, sang đời Tống các tư tưởng và sinh hoạt truyền thống của Trung Hoa lại thắng thế. Người Trung Hoa đã chấp nhận nhiệt thành, nhưng cũng quật cường biến đổi đạo Phật thành một tôn giáo thích hợp với đời sống của người Trung Hoa hơn. 40 năm sau, cũng tại một trung tâm đại học lớn ở Hoa Kỳ, Đại học Yale, một nhóm học giả do giáo sư Kenneth Chen dẫn đầu đã trở lại đề tài này với một nhãn quan mới lạ hơn. Thay vì quan niệm như bác sĩ Hồ Thích là đạo Phật từ Ấn Độ đã chinh phục Trung Hoa, nhóm tư tưởng gia mới đặt vấn đề sát với sự thật hơn là Trung Hoa đã biến đổi đạo Phật như một hạt giống mầu nhiệm, đi vào Trung Hoa là một môi sinh vừa xúc tích vừa hãm hại. Xúc tích vô cùng, làm nảy nở đạo của Thích Ca trên một nửa địa cầu và nhân loại ngày đó. Đồng thời cũng hãm hại vì đạo của Thích Ca đã phải thay đổi nhiều trong giáo lý căn bản để tập quán và phát triển tại Trung Hoa và các nước láng giềng Trung Hoa như Triều Tiên, Nhật Bản, Việt Nam. Bởi lẽ đó mà tại các quốc gia theo Phật giáo Đại Thừa của Trung Hoa, nét phân biệt giữa nếp sống xã hội và các sinh hoạt thuần túy tôn giáo bị xóa nhòa và ngày Tết đồng hóa với một ngày lễ Phật. Tại Trung Hoa và Việt Nam lại còn có một truyền thống đã lâu đời, trước đời Đường, thế kỷ thứ 7 là trong dịp Tết lại làm lễ Phật Thượng Nguyên vào ngày rằm tháng Giêng. Thượng Nguyên là một ngày lễ Phật lớn, lễ Phật quanh năm không bằng ngày rằm tháng Giêng, tiếp theo mấy ngày Tết. Ngày trước bên Trung Hoa, lễ này còn gọi là Hội Hoa Đăng, kéo dài 3 ngày từ 14 đến 16 tháng Giêng. Tại chùa và trong mỗi gia cư đều thắp đèn và dân chúng cầm đèn đi lại suốt đêm. Giáo sư Kenneth Chen dẫn sách Đường Lục Điểm kể lại là ngày đó, dưới đời Đường, các chùa rất giàu có nên cấp dầu cho mỗi gia cư để làm hội đèn, vui lễ Phật. Như vậy, nhờ các buổi lễ Phật như ngày Tết Nguyên Đán và Hội Hoa Đăng mà lễ Phật không còn riêng của những người trong tăng chúng, những người đi tu tại gia mà là của đại chúng. Người ở địa vị cao sang, kẻ bần cùng, người giàu kẻ khó, người thuộc quý tộc, kẻ trong tăng giới và dân gian đại chúng, tất cả hòa đồng vào ý niệm đoàn kết và hỗ trợ, chung một lòng tin. Ngày xưa tại Trung Hoa, lễ lạc được thích nghi phù hợp với nếp sống của từng giai cấp xã hội. Các buổi lễ cúng tế theo đạo Khổng trong miếu đường, ngoài phủ thất rất nhiều nghi vệ và đầy chi tiết phiền toái, đám dân gian không hiểu nổi. Mặt khác, các buổi lễ theo đạo Lão, sau sinh thời của Lão Tử đã biến thành tà thuật, bùa phép chỉ gây thêm sợ hãi cho đám bình dân. Chỉ có lễ Phật trong tinh thần hỷ xả, an vui là thích hợp với nhu cầu hướng thiện, hướng lạc của đại chúng. Vì lẽ đó mà ta hiểu được là Tết Nguyên Đán, từ lâu đã được người Việt Nam ta xem như là một ngày lễ có nhiều tính cách Phật giáo.